Hi các bạn, chào mừng các bạn đến với chương trình Đinh Lăng Food and Horror do Tân kể chuyện ma nha. Câu chuyện của ngày hôm nay sẽ rất là rùng rợn vì nó liên quan đến rất là nhiều sự kiện, và đặc biệt là một trong những câu chuyện đầu tiên có thể nói là mình nói đến rõ ràng hơn là liên quan đến linh thú. Thì mở đầu câu chuyện của mình trước nha. Thì mở đầu câu chuyện của mình là một cái vụ án, mà vụ án này được xảy ra vào thời Pháp thuộc. Thì một người bạn của mình á, là một người chơi đồ cổ, thì anh có sưu tầm lại được một số cái tư liệu cổ thời Pháp. Thì trong đó một cuốn nhật ký của một người phụ nữ. Thì theo anh, người phụ nữ này tên á, là Diệu Linh. Thì cô này á, là một cái người sống vào cái thời mà giặc Pháp đô hộ mình. Thì vào thời đó cô lấy một người chồng là người Pháp, là bác sĩ. Còn bản thân cô đó là một cái người bình thường thôi, ở nhà trông con. Thì sinh con, người con gái của cô chỉ có một người duy nhất, mà năm đó là được 6 tuổi. Thì cái cuốn nhật ký của cái cô này được viết lại á, là bằng tiếng Pháp. Cho nên là anh này á, ảnh dịch ra và ảnh rất là sâu sắc cái câu chuyện này, và ảnh kể lại cho mình nghe. Thì vào thời điểm đó cô được sống trong một cái khu này là của sĩ quan Pháp. Và cái khu này được xây trên nền đất cổ của một cái gia tộc mà đã từng tồn tại ở nơi này, nhưng mà người Pháp họ đã xây đè lên trên đó. Thì nói chung là họ cũng không có đè lên cái phần mộ hay là cái gia tộc gì nào của những gia tộc này, nhưng mà họ xây ra trước mặt cái sân và đằng sau là cái nghĩa địa. Nhưng mà dường như ở đó rất là bình thường và cũng như không có chuyện gì xảy ra. Thì đến một cái ngày hôm đó là do Nhật nó tấn công vào Việt Nam mình, cho nên giặc Pháp phải quân Pháp á, họ phải rút về nước của họ. Thì cái anh này ảnh là bác sĩ, cho nên là ảnh không có công tác tại cái vùng mà cô đang ở. Thì theo mình hiểu á, mình đọc, khi mình nghe cái anh này kể lại á, thì có thể rằng là cái gia đình này đang ở Trảng Bom, Đồng Nai, còn anh này thì đang công tác ở Sài Gòn, cho nên cái khoảng đường nó rất là xa với nhau. Đó, thì ảnh mới đánh điện về, là ảnh gọi điện về, và anh đánh điện về đó là ảnh kêu cổ á, là bằng mọi giá thì hãy đi ngược về phía Sài Gòn để gặp ảnh và đoàn tụ, sau đó là cùng bay qua Pháp. Tại vì á, thật sự thời điểm nó rất là nguy hiểm, về quân Nhật á, phát xít Nhật á, nó đã đánh vô Đông Dương rồi. Thì cổ là một cái người, nói chung là cổ không muốn xa quê hương của mình. Và thật sự ra nếu như bây giờ cổ mà dẫn con của cổ 6 tuổi đi ra khỏi cái khu đó, mà đi từ cái khu Trảng Bom, Đồng Nai đó để mà tới Sài Gòn thì càng nguy hiểm hơn. Vì lúc này đã máy bay Nhật đã quăng bom rồi, nó thả bom trên cái tuyến mà đường đó, cho nên là thà chui xuống hầm để mà núp. Khi nào yên ổn đó thì cổ mới đưa con của mình về Sài Gòn để đoàn tụ với chồng của mình. Nhưng mà vào thời điểm đó đó, ngoài cổ ra thì trong cái khu cô ở là gồm có 12 căn hộ. Thì 12 người trong căn hộ này cũng không dám đi, vì họ sợ là nếu mà đi cái tuyến đường đó về Sài Gòn để ra sân bay mà qua bên một định cư một nơi khác để mà giữ an toàn cho mình, thì cái khoảng đường nó rất nguy hiểm. Tại vì hai bên đang giao tranh mà sẽ bắn và thả bom liên tục với nhau. Thì vào thời điểm đó họ đã ở lại cái khu nhà này, và họ ở dưới cái hầm mà được chuẩn bị sẵn cho bom đạn xảy ra, thì ở dưới hầm đó. Thì mọi chuyện nó bình yên ngày thứ nhất. Sang ngày thứ hai thì là khi mà nghe tiếng máy bay của Nhật á, thì là cổ đã chụp con của cổ để mà lôi xuống hầm. Nhưng mà lúc đó là nghe một cái âm rất là lớn, và cái chấn động cái quả bom đó làm cho con của cổ bị chấn động não. Nhưng mà cái thuộc dạng giống như là bị cái áp lực. Nếu ai đã từng mà hiểu về bom đạn, khi trái bom nó nổ ra, nó có một cái lực mà nó làm cho mình bị chấn động ở trong não, màng nhĩ, có thể bị đứt màng nhĩ, hoặc là bị gọi là đứt dây thần kinh, mình chết. Nhưng mà con của cổ còn nhỏ và nó đã dưới hầm, cho nên nó không sao. Nhưng mà khi lên á, thì trong 12 căn hộ này có 2 hộ thì có người bị chết trong cái quả bom đó. Thì có 2 người, một người là 79 tuổi rồi, một người còn lại chỉ mới có 54 tuổi thôi. Thì người 79 tuổi á, thì là học máu miệng và máu mũi mà chết. Còn cái người 54 tuổi á, thì là cũng trong tình trạng gần giống như vậy. Nhưng mà người này không có nhắm mắt, mà người này nhìn về hướng của cái khu mộ mà
mà người Pháp họ xây để mà ngăn phía trước cái khu mộ đó, họ nhìn về đó mà họ chết. Cái ông đó ông nhìn về cái hướng đó ông chết. Thì mọi chuyện nó cũng rất là bình thường. Trong chiến tranh thì cái chết là chuyện rất là bình thường xảy ra, những cái thương vong. Thì vào thời điểm đó, sau khi cái sự việc đó xảy ra thì những người trong cái khu của cổ á, dần dần họ bỏ đi liền ra khỏi nơi đó. Tại vì họ biết cái căn hầm này không có thể nào tránh bom đạn được, cho nên họ dần dần họ bỏ cái khu này họ đi. Thì lúc này đây con của cổ á, thì cũng tỉnh, mặc dù bị chấn động vì nó còn nhỏ và nó nằm ở xa cái chấn động bom ở nằm trong hầm, cho nên nó bị áp lực nhẹ, nó vẫn còn tỉnh táo. Nhưng mà từ giây phút đó trở đi, nó hay nói sảng, nó nói là mẹ ơi, nếu mà đi thì bạn con thì sao? Thì cổ mới hỏi bạn con là ai. Cái cô mà trong câu chuyện á, cổ mới hỏi bạn của con là ai. Ở đây đâu có ai là bạn của con, bây giờ con phải thu xếp đồ để mà đi về Sài Gòn để mà gặp ba, rồi sau đó mình đoàn tụ. Nó nói mẹ có thể nào dẫn bạn con theo được không? Thì thật sự nó chỉ mới có 6 tuổi thôi, cô không hiểu bạn của nó là ai. Và khi cô hỏi nó bạn của con là ai, con quen ở đâu, khi nào, thì trong cái khu này chỉ có 12 căn hộ mà mọi người đều biết mặt nhau hết, đã sống với nhau rất là lâu rồi, thì bạn nó là ai? Thì nó nói là bạn của con ở đây lâu rồi, bạn đã chơi với con ở đây từ rất là lâu rồi và bạn không muốn con đi, mẹ ơi mẹ dẫn bạn con đi chung đi. Thì cổ rất là hoang mang, vì một phần cổ nghĩ là con nít mà nó hay mơ mộng, và nó tưởng tượng. Thì khi nó nói câu chuyện đó ở dưới cái hầm chung á, cái hầm mà các căn hộ cùng ở, thì lúc này chỉ còn lại khoảng 4 người, 4 căn hộ thôi, khoảng 4 căn hộ là 4 họ còn ở đó, còn tất cả đa số là đã dọn đi sau cái lần thả bom đó. Luôn cả cái người gia đình của người đàn ông mà 79 tuổi đó, 70 mấy tuổi mà chết. Thì riêng 2 người con gái của cái ông mà 50 mấy tuổi á, thì có một người cũng trong tình trạng là lãm nhảm. Và người này nói với cái cô này là ba tôi chết không phải do bom đạn đâu, mà tôi nghĩ là có chuyện gì đó. Tại vì ngày hôm đó là quả bom khi nó nổ là không có trúng ổng được, vì ổng là người ở sau tất cả mọi người. Nhưng mà ổng lại nhìn về hướng cái ngôi mộ nghĩa địa đó mà ổng chết. Và ổng chết trong tình trạng chết chân á, ổng quá sợ mà ổng chết. Thì ổng thấy cái gì ở ngôi mộ đó mà để xảy ra sự việc như vậy. Thì bây giờ lại nghe con gái của cổ nói rằng là nó có một người bạn đã chơi từ rất lâu rồi và nó không muốn cô bé này đi. Chính vì vậy mà cổ rất là hoang mang, và cổ cố dẫn con của cổ đi ra khỏi khu này càng sớm càng tốt. Nhưng các bạn phải hiểu rằng hai bên giao tranh với nhau. Cái chuyện mà bạn bỏ một cái nơi bạn đi không có chuyện dễ như vậy được. Ở ngoài thì bom đạn, làm sao bạn xách chiếc xe bạn có thể chạy từ Trảng Bom Đồng Nai mà về lại Sài Gòn, đúng không? Không thể. Thì ngay phút này đây thì con của cổ lại bị sốt rất nặng. Nó thường sốt và miên man trong cái thời gian đó, và cổ lại không dám chở con mình đi. Tại nếu như chở nó đi, nó sốt giữa đường nó chết thì sao? Làm sao mà cứu được nó? Thì cổ lại phải để đó. Và tất nhiên mỗi ngày á, những người trong xóm của họ dọn đi hết, họ đâu dám ở lại đây, tánh mạng của họ mà. Cho đến căn hộ cuối cùng dọn đi thì nơi này chỉ còn có cổ và con của cổ thôi. Thì ngay giây phút này, cổ có một cảm nhận rất lạ trong căn nhà của cổ. Mặc dù trong cái khu phố này cổ đã sống rất là lâu rồi, nhưng mà cái cảm nhận nó quá lạ. Nó lạ đến mức á, mà cổ cảm thấy như có người sống chung với mình ở đây. Mà nào giờ, chưa bao giờ mẹ con cổ có cảm giác như vậy. Bị mất liên lạc với chồng ở Sài Gòn, một mình hai mẹ con phải đối phó với sự việc ở nơi này. Thì đêm hôm đó cổ ngủ, cổ thấy con của cổ bỏ đi ra cái khu mộ đó, và cổ đã chạy theo con của cổ, lôi con của cổ lại. Thì nó quay lại nó nói với cổ một câu rằng con đi rồi mẹ, con đi với bạn rồi, con không về nữa đâu, con an toàn rồi, mẹ đi tìm ba đi. Thì cổ tỉnh dậy trong cái sự mà là cổ như một giấc mơ vậy á, mà cổ mơ rất thật. Khi cổ tỉnh dậy á, thì cổ bước ra ngoài thì con của cổ đã chết trong máu me rồi, và nó đã nằm trên cái ngôi mộ ở đằng sau những cái khu nhà của cổ. Và cổ vô cùng đau đớn mà cổ khóc, và cổ nguyện chết ở đó. Nhưng mà thời điểm đó là cổ được chồng của cổ đã quay trở lại cái khu nhà đó để cứu vợ và con của mình. Và khi ông thấy cái hình ảnh đó, ông đã đem cổ về Sài Gòn. Và sau đó tòa án Pháp đã
kết tội cổ là người đã không đầy đủ cái sự bình tĩnh và đã giết con của mình. Tại vì người chồng là người trực tiếp thấy cổ đang cầm một con dao, mà người con gái đó thì lại đang, cái người con 6 tuổi á, thì lại máu me nằm trên ngôi mộ. Thì ổng nghĩ rằng cổ đã giết con của cổ, và vì lý do gì thì không ai biết. Thì thời điểm đó tòa án Pháp cho cổ là một người bị tâm thần, cho nên đã giết con mình. Có nghĩa là do áp lực trong chiến tranh, bà bị tâm thần và bà đã giết con gái của bà. Thì cái cô này đã bị tòa án kết tù ở tại Sài Gòn, và cổ đã chết ở trong tù, và cổ để lại một cái cuốn nhật ký. Và cái cuốn nhật ký này của cổ được viết bằng tiếng Pháp, vì cổ mong muốn cái cuốn nhật ký này nó được trao đến tận tay người chồng Pháp của cổ, để người chồng nó biết rằng cổ không phải là bị tâm thần và cổ không hề giết con của mình. Mọi chuyện xảy ra là do một thế lực gì đó đã làm ra chuyện này vào thời điểm đó, nhưng không ai minh oan cho cổ được. Thì qua câu chuyện này các bạn thử nghĩ xem, có thật là tâm thần, hay là ngôi mộ này có một huyền bí gì đó, hay phải chăng quả bom đã nổ trúng một cái chuyện gì đó rất là tâm linh và đã khơi dậy một con quỷ tại nơi này mà chúng ta không biết tới. Đến bây giờ khu vực Đồng Nai là một khu vực rất rộng lớn, và có thể nói là nhiều vụ tai nạn xảy ra nhất ở nơi này. Rất nhiều vụ tai nạn, một năm có rất nhiều tai nạn xảy ra ở nơi đây mà đôi khi không biết nguyên do tại sao. Thì câu chuyện này được viết trong một cuốn sách cổ Pháp, và người bạn của mình khi mà họ thu mua những cái món đồ cổ đó thì bạn của mình đã tìm ra được và chia sẻ lại với mình câu chuyện này. Mình cũng rất sưu tầm cái câu chuyện này cũng thời gian rồi, và mình muốn gửi đến các bạn trong ngày hôm nay. Câu chuyện kế tiếp lại là một câu chuyện nữa cũng rất lạ đối với mình, là nó liên quan đến câu chuyện về linh thú. Có lẽ trong cái kênh của mình rất ít khi kể những câu chuyện huyền thoại về linh thú như vậy. Tại vì thực sự đối với mình thì mình cũng chưa trực tiếp gọi là nhìn thấy, nhưng mà mình tin là có thật trong cuộc sống của mình. Sau khi mình trải qua những câu chuyện về linh thú, thì mình có một người bạn mình là một kiện tướng bơi lội tại Malaysia, đã tham gia SEA Games. Mình quen người bạn này trong một lần mình được quay các cái tuyển thủ tại Malai trong một cái chương trình thực tế. Thì mình đã làm quen người này và mình cảm thấy người này rất là đã, một người cao bự, 1m90 mấy, bắp tay đô bự. Nhưng mà có một điều rất là bất bình thường, đó là cái người bạn mình là một kiện tướng bóng nước, là kiện tướng bơi đánh bóng nước. Nếu các bạn có nghiên cứu về thể thao sẽ hiểu về môn bóng nước, thì cái người này bơi rất là lẹ và cái lực tay rất là mạnh. Cái lực tay mạnh đến mức mà bạn biết cái trái banh bóng rổ mà bạn này đập cái đúng cái là bể trái banh luôn. Cái lực tay rất là mạnh. Thì các bạn khi mình ngồi mình chia sẻ, mình thân với người bạn người Malai này á, thì khi mình chia sẻ mình được biết á, là ngay từ khi còn nhỏ bạn nó có một khả năng đặc biệt về bơi lội. Bạn có thể nín thở rất là lâu và bơi, gọi là một cái lần bạn lặn có thể qua tới bờ sông bên kia. Một câu chuyện như là huyền thoại vậy á. Thì mình đã được chứng kiến cái sự việc này khi mà bạn bị người ta cướp, mà lúc đó là bị cướp ngay tại Việt Nam của mình, là ngay tại cái chỗ mà quận 4 á, quận 4 có cái kênh tàu hủ á. Thì bạn của mình chụp hình ở đó. Sau một lần qua bên Việt Nam chơi với mình thì mình có hẹn ra đó để mà đi uống coffee ở trên cái đường đó. Thì bạn của mình bị cướp và thằng cướp nó nhảy xuống cái kênh tàu hủ đó. Thì bạn ở trên đây người ta la rất là nhiều, nhưng mà bạn mình đứng bình thường. Bạn mình thấy nó bơi ra giữa dòng mà bạn mình cũng cười bình thường. Mình mới hỏi tại sao mà mày không có bắt nó. Thì bạn mình mới nói là nó đã sai lầm khi nó nhảy xuống nước. Tại vì tao chỉ cần một hơi lặn tao tới bên nó rồi. Thì bạn mình nó đã nhảy xuống. Nó nhảy xuống, nó lặn một hơi, đúng một hơi là kế bên thằng cướp rồi. Và một cái bạt tay thôi thằng cướp ngất ngay lập tức. Thì lúc đó bạn biết hai bên đường á, kênh tàu hủ, người ta nhìn thấy người ta vỗ tay rất là nhiều. Đó là một sự kiện mà bạn mình đã có mặt tại Việt Nam mà lúc đó, và bạn mình đã bắt được cái thằng cướp đó. Tất nhiên là cái điện thoại nó hư tại vì nó xuống nước. Đó, nó đã hư mất cái điện thoại của bạn mình. Thì mãi sau này có một cái dịp mình qua Malaysia và mình đi chơi cùng với bạn mình nữa, thì mình đi đến một cái ngôi chùa. Thì cái ông thầy này ông nói với bạn mình rất là đặc biệt, và là bạn mình nói là lần đầu tiên là tôi nghe được cái ông thầy này nói như vậy, và ông nói rất là đúng về cuộc sống của tôi. Thì ông nói như vậy này các bạn, ông nói là có phải từ nhỏ đến lớn á, là cậu có một cái mùi hôi rất là kỳ đúng không? Mà dù cậu có tắm rửa hay cậu rửa nhà, cậu làm bất cứ cái gì đi nữa thì nó vẫn hôi.
Thì thực sự mình là người ở bên cạnh bạn mình thì mình là người làm chứng cho cái mùi hôi đó. Bạn mình có một mùi hôi rất là lạ, nhưng mà vì thật sự các bạn cũng hiểu một điều nè, một số người Malay á, họ ăn cà ri, và thậm chí người Ấn họ ăn cà ri rất là nặng, cho nên họ có cái mùi hôi rất là khó chịu. Nếu ai có bạn là người da đen hoặc là người Ấn Độ, bạn sẽ ngửi được cái mùi đó. Nhưng mà cái mùi của bạn mình nó có cái mùi nó gần giống như của một cái con gì, chứ nó không phải là mùi hôi như mà mình nghĩ. Nhưng mà vì mình tế nhị, mình hiểu mỗi quốc gia nó sẽ có cái mùi riêng, cho nên là mình chơi với họ, mình ở với họ thì mình phải chấp nhận. Nhưng mà bạn của mình dù cho có đi bơi thường ngày, tắm rất là thường xuyên, thậm chí xịt rất là nhiều loại nước hoa khử mùi, nhưng mà cái mùi nó vẫn rất là đặc trưng. Đặc biệt là bước vô phòng của bạn này á, là bạn nghe cái mùi rất là nồng. Thì á, khi mà ông thầy này hỏi thì bạn mình nói thì dạ đúng rồi, thì tại sao lại biết? Thì ông thầy này mới nói là cái nguyên do á, cậu có một cái con kỳ lân đi theo cậu từ nhỏ đến lớn, mà không hiểu con kỳ lân này nó từ ở đâu ra mà nó theo cậu, nó phù hộ cho cậu từ đó đến giờ. Mà đây là kỳ lân đen, có nghĩa là kỳ lân nước. Cho nên là từ nhỏ khi mà những cái bơi lặn, những cái tai nạn bơi lặn của cậu, chính nó là người tập cho cậu. Và cậu có một cái việc rất đặc biệt liên quan đến bơi lội. Cậu bơi và cậu lặn rất là giỏi, là vì nó luôn ở bên cậu. Và đặc biệt á, theo tôi cảm nhận là lực tay phải của cậu mạnh hơn lực tay trái. Thì người bạn mình mới nói là đúng, lực tay phải mạnh hơn tay trái là tại vì cái con kỳ lân này á, nó bị thương một bên tay trái, nó bị tật một bên trái, nó chỉ có hoàn thiện một bên phải mà thôi. Cho nên là cái linh hồn nó phù hộ cho cậu được cái một bên này, và bên này của nó vì lý do gì đó và nó bị tật. Thì cậu nên đi về cái nhà tổ của cậu á, để cậu coi gia đình của cậu có thờ một con kỳ lân nào mà nó bị bể một bên này hay không. Thì cái bạn này nhà cũng rất là ở xa Kuala Lumpur, thì bạn này đã đi về nơi đó, nơi nhà thờ tổ đó. Thì đúng nghĩa trong căn nhà của bạn có thờ 4 con kỳ lân, mà trong đó có một con á là nó bị nứt một cái đường ở đây, thì bạn đã đem cái con kỳ lân này vào lại ngôi chùa đó, và người thầy đã lấy một cái dây đỏ để mọi người quấn quanh cái mình con kỳ lân để mà buộc cái tay bên này lại. Và sau đó đó thì bạn mình thấy rất là cải thiện về phần bên tay trái, và từ đó về cái việc bơi và lội cũng như lặn của bạn này á rất là hoàn thiện đó. Thì đến bây giờ bạn của mình vẫn là rất là thân với nhau, mỗi lần qua Malaysia vẫn ngồi tán dóc cũng như đi chơi cùng nhau, để mà mình cũng hay rất là tham khảo, mình hỏi là con kỳ lân nó giờ như thế nào. Thì bạn mình vẫn thờ con kỳ lân nó tại nhà tổ đó, và con nó ngày càng phù hộ cho bạn á, ngày càng mạnh mẽ hơn. Thì đây là một câu chuyện linh thú đầu tiên trong đời của Tân mà Tân biết được. Tại vì Tân cứ nghĩ kỳ lân là một truyền thuyết, không ngờ có một cái linh thú như vậy mà theo phù hộ bạn của mình, mà là người Malaysia. Mãi sau này khi Tân về Việt Nam thì Tân lại tiếp xúc thêm một câu chuyện linh thú nữa, và đó là câu chuyện thứ 3 của Tân. Câu chuyện này là do một người anh này làm về bất động sản, và trước đây anh làm về du lịch. Anh có một người vợ rất là dễ thương, hai vợ chồng làm ăn rất là thành đạt, nhưng mà không có con. Thì cái việc mà không có con á, thì bác sĩ nói là do là ảnh yếu hay là như thế nào đó, thì anh cũng có chia sẻ lại với bạn bè. Thì trong thời điểm đó ảnh đã tin vào những cái viên đá mà kỳ lân để mà về phù hộ. Thì ảnh đã nghe mình đi qua bên Malay, là do mình là người suối, ảnh đi qua Malay để thỉnh một con kỳ lân về. Thì khi ảnh thỉnh cái con nó về á, thì người thầy có nói là mỗi lần mà về thì phải để nó ở nơi trong sạch nhất, đừng có để ở trong phòng đó. Nếu được thì nên lồng kiến và để nơi cao. Nếu như là kỳ lân đực thì để nó nhìn thẳng ra ngoài cửa, mà là kỳ lân cái thì phải để trong lồng kiến và bỏ ở trong tủ tiền. Nhưng mà anh này thì lại không có thờ, mà cũng không có cầu kỳ lân về để cho mục đích làm ăn, thì ảnh làm ăn đã được rồi, cho nên ảnh cần một con kỳ lân để giúp cho ảnh có sức lực để mà ảnh có con. Thì khi mà đem về, người thầy nói rất là rõ, hai vợ chồng khi mà làm chuyện đó với nhau á, thì bỏ con kỳ lân vào cái hộp đỏ và phủ một cái khăn đỏ lên, đem nó bỏ ra ngoài phòng, chứ không có được để nó ở trong phòng như vậy. Tại vì nó để trong phòng như vậy á, vì nó là con kỳ lân cái, cho nên á, là nó sẽ hại nếu như nó thấy anh ân ái với vợ của mình.
Thì anh này á, ảnh đem về được một thời gian thì cái chuyện vợ chồng được cải thiện rất là nhiều, và dường như là rất là happy, và người vợ đã gọi là mang thai. Thì khi người vợ mà mang thai á, thì khi mà mang thai xong rồi thì 9 tháng 10 ngày sinh đứa bé ra rất là ok, rất là thoải mái, rất là gia đình cực kỳ hạnh phúc luôn. Thì tất nhiên qua một thời gian thì hai vợ chồng lại phải có cái chuyện phòng the đó. Thì lúc này anh này không còn để ý con kỳ lân đó nữa, và ảnh không còn làm những cái thủ tục như ông thầy đã nói nữa, và ảnh để bình thường con kỳ lân nó ở đó thôi, và ảnh vợ ảnh như vậy. Thì sáng ra rất là lạ, hai vợ chồng thường xuyên có những vết chày ở đằng sau lưng đó. Đầu tiên nó chỉ là những vết rất là nhỏ, dần dần qua 1 tuần 2 tuần thì nó rướm máu luôn, những cái vết chày mà nó rướm máu luôn. Và bắt đầu anh thấy trong cơ thể anh rất là suy kiệt, mà không hiểu lý do tại sao. Thì ảnh nhìn hết mọi thứ trong nhà của ảnh, anh thấy rất là bình thường. Thì ảnh đã đi coi một người thầy ở Việt Nam. Thì người thầy Việt Nam này nói là trong nhà cậu có một con linh thú, mà con này là cậu thỉnh về để mà phù hộ cho cậu, nhưng mà cậu đã làm sai và cậu đã bỏ qua cái nguyên tắc là che mắt nó lại khi mà cậu với vợ cậu làm chuyện đó, có đúng hay không. Thì anh mới sực nhớ ra là anh còn một con kỳ lân mà anh đã thỉnh về, chứ còn thật sự anh quên hoàn toàn luôn. Thì người thầy nói bây giờ con kỳ lân này nó không còn phù hộ được nữa đâu, mà bắt đầu nó phản chủ rồi, hãy nhanh chóng mang con kỳ lân về đây để mà niêm ấn nó lại, chứ không là rất là nguy hiểm cho cuộc sống vợ chồng. Thì bây giờ sức khỏe của ảnh và người vợ khi mà bị cào như vậy á, càng ngày càng mệt. Mới những lúc mà cái vết cào nó rướm máu luôn, các bạn hiểu không, nó rướm máu luôn. Thì ảnh đã mang cái con kỳ lân này đem về cho người thầy này niêm ấn lại, và người thầy này khuyên ảnh nếu như có dịp hãy mang nó về lại Malai cho người thầy bên kia, thì họ sẽ làm tốt hơn cái công việc này. Thì sau đó khoảng 2 tuần thì anh mình và mình đã đi qua Malai để mà niêm ấn. Thì con kỳ lân này được giữ lại tại Malai, và anh mình bây giờ là cũng rất là bình thường. Vợ chồng thì là rất là hợp gu với nhau, rồi đứa con thì cũng đã lớn. Công việc á, thì ngày càng phát triển hơn. Những câu chuyện của Tân là những câu chuyện nó rất lạ, nó không phải lúc nào ai cũng có thể tìm ra được nó, cho nên là Tân rất muốn chia sẻ nó đến các bạn. Tại vì Tân là một người đã trải qua rất là nhiều những câu chuyện trong đời của mình. Đi đây đó không nhiều, không đi nhiều, nhưng mà có những nơi Tân đi đã xảy ra những câu chuyện như vậy. Và Tân muốn đem nó kể đến cho chương trình Đinh Lăng Food and Horror. Và nếu các bạn cảm thấy thích, hãy đăng ký, subscribe và chia sẻ câu chuyện này rộng rãi ra, để chúng ta có một cộng đồng tâm linh thật là lớn. Hôm nay tinh thần của Tân rất là sôi nổi và mạnh khỏe, không còn yếu ớt như mọi ngày các bạn nữa. Tại các bạn phải hiểu, nhiều khi đi làm mệt á, cho nên á, là kể các bạn đôi khi nó bị mất lửa, chứ một khi đã có lửa rồi á, là nó hừng hực. Cho nên là các bạn nhớ ủng hộ Tân nha, và hãy đợi câu chuyện của ngày mai có gì hấp dẫn. Và bây giờ bye bye, hẹn gặp lại.